Phòng khám thông báo khám miễn phí 100% cho tất cả các bệnh nhân đến khám và điều trị tại phòng khám. Bệnh xương khớp, thoái hóa xương khớp, thoát vị đĩa đệm, viêm khớp, tràn dịch khớp gối, tê bì tay chân, hoa mắt chóng mặt, đau đầu mất ngủ. Viêm dạ dày, viêm loét dạ dày, khuẩn HP trào ngược dạ dày. Bệnh đại tràng, viêm loét đại tràng, viêm đại tràng co thắt, đại tràng lỏng. Bệnh phụ nữ, viêm phụ khoa, đau bụng kinh, rối loạn nội tiết.